Trong trading, thị trường có thể thất bại một lần, có thể thất bại 2 lần, nhưng khi thất bại đến lần thứ 3, đó thường là dấu hiệu của phe đang kiểm soát thị trường đã suy yếu nghiêm trọng. Và đây chính là bản chất của mô hình 3 đỉnh 3 đáy. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích cấu trúc chuẩn của mô hình 3 đỉnh 3 đáy, tâm lý thị trường phía sau của nó là gì, cách vào lệnh chuẩn xác, và cùng trả lời câu hỏi đó là tại sao nó lại được xem là một trong những cái mô hình đảo chiều đáng tin nhất. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên cùng tìm hiểu mô hình 3 đỉnh 3 đáy là gì. Mô hình 3 đỉnh hay là triple top nó là một cái mô hình đảo chiều giảm. Khi hình thành mô hình ấy thì giá nó sẽ tạo 3 đỉnh gần như là bằng nhau và hai đáy trung gian như thế này. Khi giá phá vỡ cái đường nối hai đáy, đường nối hai đáy này còn gọi là đường neckline, thì cái xu hướng tăng trước đó nó sẽ chính thức được kết thúc. Ngược lại với mô hình 3 đỉnh này sẽ là mô hình 3 đáy hay còn gọi là triple bottom, nó là một cái mô hình đảo chiều tăng. Tâm lý của thị trường khi hình thành mô hình này là gì ạ? Khi chúng ta đang có một cái xu hướng như thế này, ở cái lần chạm thứ nhất, khi giá nó chạm đến một cái ngưỡng cản nào đó, nó sẽ bị từ chối. Khi bị từ chối thì giá nó sẽ bị giảm xuống một chút như thế này. Lúc này phe mua sẽ thử lại đẩy giá đi lên, nhưng mà nó vẫn thất bại ở cái lần đẩy thứ hai. Ở lần đẩy thứ ba thì phe mua cũng cố gắng để mua vào, nhưng mà lần này thì cái lực mua nó đã yếu hơn rồi. Và lần thứ ba không thể phá vỡ được cái vị trí ngưỡng cản này để bứt phá đi lên, thì giá nó bắt đầu giảm. Niềm tin vào cái xu hướng tăng sụp đổ. Khi giá phá chính thức cái neckline này thì phe bán hoàn toàn đã kiểm soát. Đây chính là lý do khi xuất hiện cái mô hình 3 đỉnh này nó thường đảo chiều rất là mạnh. Với trường hợp mô hình 3 đáy thì chúng ta cũng có cái quá trình hình thành tương tự như vậy. Nó sẽ là những cái lần tham gia của phe bán nhưng mà đều bị thất bại. Và cuối cùng phe mua đã kiểm soát thị trường và đẩy giá đi lên. Về cấu trúc chuẩn của một cái mô hình 3 đỉnh 3 đáy ấy, thì nó sẽ gồm 4 yếu tố. Thứ nhất đó là trước đó nó cần phải có một cái xu hướng rõ ràng. Thứ hai đó là 3 đỉnh và 3 đáy này thì cái độ cao của nó xấp xỉ là như nhau. Nó có thể là khác nhau, nhưng mà sự khác nhau đó nó không nhiều. Trong trường hợp khác nhau nhiều ấy, thì có thể nó đã chuyển thành một cái mô hình khác nhé. Ví dụ mô hình vai đầu vai chẳng hạn. Với mô hình vai đầu vai thì cái đỉnh ở giữa đây nó sẽ cao hẳn lên. Nó sẽ cao lên như thế này và tạo thành một cái đầu ở phía trên. Và hai bên là hai cái đỉnh thấp hơn thì nó sẽ là hai cái vai. Thế còn trong trường hợp này thì ở đây chúng ta sẽ có được 3 cái vị trí nó khá là gần nhau. Cái đỉnh thứ ba này thì có thể là nó sẽ cao hơn một chút, nhưng cũng có thể là nó sẽ thấp hơn như thế này. Và đa phần chúng ta sẽ gặp những cái tình huống là cái đỉnh thứ ba nó thấp hơn đỉnh thứ 1 và đỉnh thứ hai. Nếu quan sát về volume ấy thì chúng ta sẽ thấy một cái yếu tố khác của cái mô hình này, đó là volume của những cái lần tạo những cái đỉnh phía sau nó sẽ giảm dần so với cái lần tạo đỉnh đầu tiên. Và yếu tố thứ 4 của cái mô hình 3 đỉnh 3 đáy này đó là nó sẽ cần phải phá cái neckline, lúc đó mới chính thức hình thành mô hình. Với mô hình 3 đỉnh thì nó sẽ phá xuống, thế còn với mô hình 3 đáy thì nó sẽ là phá lên. Khi giá chưa phá neckline thì mô hình chưa hoàn thiện. Chiến lược vào lệnh với cái mô hình 3 đỉnh 3 đáy này ấy, thì chúng ta có nhiều cách vào lệnh khác nhau. Khi mà tìm hiểu về cái mô hình này ấy, thì rất là nhiều những cái tài liệu họ sẽ giới thiệu cho các bạn hai cách giao dịch. Tuy nhiên ở đây trong video này thì tôi sẽ giới thiệu đến các bạn thêm một cái cách nữa, đó là cái cách thứ ba. Và cụ thể như thế nào thì trước tiên chúng ta sẽ nói về cái cách đầu tiên đã nhé. Cách đầu tiên đó là chúng ta sẽ vào lệnh ngay khi giá nó phá cái đường neckline. Đấy. Thế thì khi mà nó hình thành 3 đỉnh như thế này, có một cái đường neckline ở phía dưới này. Các bạn vẽ một cái đường nối hai cái đáy ở phía dưới giữa của 3 cái đỉnh này. Đó. Thế thì chúng ta sẽ có một cái đường neckline, và ngay sau khi giá nó phá cái đường neckline này thì các bạn sẽ vào lệnh luôn. Cái cách này nó sẽ áp dụng tốt khi mà lực phá mạnh. Với những cái lực phá mạnh như thế này thì giá nó hoàn toàn có thể đi hết cái target của mô hình luôn. Target của mô hình 3 đỉnh 3 đáy nó chính là chiều cao của cái mô hình đó. Ví dụ các bạn sẽ vẽ giúp tôi một cái đường nối từ cái vị trí cao nhất và vị trí thấp nhất của cái mô hình này. Đây ạ. Chúng ta sẽ vẽ theo cái đường thẳng đứng ấy. Đó thì chúng ta sẽ có được một cái độ cao như thế này. Cái độ cao đó chúng ta bê nguyên, chúng ta ốp vào đây. Và chúng ta sẽ thấy được là cái target của cái mô hình này nó đến cái vị trí khoảng ở đây ạ. Thế thì trong cái trường hợp này, khi mà giá nó phá cái mô hình với một cái sức phá khá là mạnh như thế này, một cái cây nến mạnh này, cây nến dài. Đó. Thì chúng ta có thể thực hiện một cái lệnh bán luôn tại vị trí này. Và thực hiện bán luôn như thế thì chúng ta sẽ chờ đợi giá nó có thể là đi đến cái target của chúng ta luôn.
Có nhiều trường hợp nó không đi đến hết target luôn, nhưng nó cũng sẽ đi được một cái đoạn đủ dài để chúng ta có thể take profit. Cách vào lệnh thứ hai đó là chúng ta sẽ chờ retest neckline. Giá nó phá neckline rồi, nhưng mà chúng ta sẽ chờ đợi một cái nhịp giảm của thị trường hoặc là nhịp tăng của thị trường để quay trở lại test cái đường neckline. Đấy, với cái mô hình 3 đánh này thì nó sẽ là một cái nhịp giảm như thế này ạ. Và khi nó giảm vào cái đường neckline thì vị trí mà chúng ta nối các cái đường neckline này nó sẽ là một cái ngưỡng cản. Và cái ngưỡng cản này nó sẽ giúp cho thị trường có thể đẩy được giá đi lên. Ở những cái tình huống mà giá nó retest thành công như thế này thì thông thường là sẽ có cái xác suất thắng là cao hơn so với cái phương án giao dịch thứ nhất. Với cái cách vào lệnh thứ nhất và cách vào lệnh thứ hai ấy, thì khi mà chúng ta thực hiện những cái lệnh giao dịch tại cái vị trí đường neckline như thế này thì cái mục tiêu mà chúng ta hướng đến sẽ là bề rộng của mô hình này. Ở vị trí đặt stop loss ấy thì chúng ta có thể tìm đến cái đỉnh hoặc là đáy gần nhất với cái nơi các bạn đã thực hiện cái lệnh giao dịch. Đấy, chẳng hạn trong trường hợp này chúng ta thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí đây, cái đường neckline này ạ. Chúng ta có thể tìm đến cái đáy trước đó ưng với cái đoạn này. Đấy, cái đoạn mà giá nó đi để nó tạo ra một cái đường bứt phá lên đấy, thì chúng ta sẽ tìm đến cái đáy trước đó này. Đấy, và chúng ta đặt stop loss ở vị trí này. Trường hợp với mô hình 3 đỉnh như thế này ấy, thì chúng ta có thể tìm đến cái vị trí đỉnh trước đó. Đấy, trong trường hợp này thì cái vị trí đỉnh trước đó nó chính là cái vị trí này. Đấy, thì chúng ta có thể đặt stop loss ở phía trên đây. Và chúng ta kỳ vọng là giá nó đi đến hết chiều rộng của cái mô hình này. Tất nhiên cái kỳ vọng đi đó thì nó sẽ là cái kỳ vọng đầu tiên thôi. Chứ còn hoàn toàn chúng ta có thể dịch stop loss để chờ đợi giá nó đi xuống sâu hơn nữa. Ở trường hợp này ấy, thì chúng ta cũng có thể take profit một phần khi mà giá nó đi đến đủ target đầu tiên. Sau đó chúng ta cũng sẽ dịch stop loss đến cái vị trí này và đợi giá nó đi lên nữa. Ở đây thì tôi giới thiệu đến các bạn cái cách vào lệnh thứ ba. Cũng với cái đoạn đồ thị này, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn cái cách vào lệnh thứ ba để các bạn thấy được cái sự khác nhau giữa các cách vào lệnh nhé. Với cách vào lệnh thứ nhất và thứ hai thì chúng ta sẽ quan tâm đến cái vị trí khi mà nó hình thành xong cái mô hình rồi. Tuy nhiên với cách vào lệnh này, cách vào lệnh thứ ba thì chúng ta sẽ giao dịch sớm hơn. Chúng ta sẽ tư duy cái mô hình này như là một cái mô hình hình chữ nhật khi mà nó chưa phá đây. Đây các bạn hình dung nhé. Khi mà giá nó chưa đi lên cái phần phía trên này, tức là chúng ta đang có một cái đường ở phía dưới này và một cái đường ở phía trên này. Nó đánh dấu một cái phạm vi dao động của thị trường. Thì thị trường nó cũng hoàn toàn có thể có những cái nhịp đi như thế này. Nó sẽ dao động ở đây. Và lúc này thì nó sẽ không hình thành cái mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy nữa. Nó sẽ hình thành một cái giai đoạn sideways. Và đây chính là mô hình hình chữ nhật. Thế thì cái vị trí này khi mà cái lần thứ ba nó chạm đến cái phần phía dưới đây rồi thì chúng ta hoàn toàn có thể quan niệm nó giống như là một cái hình chữ nhật. Và đây chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện một cái lệnh giao dịch khi mà nó có những cái tín hiệu đảo chiều tại vị trí này, vị trí ngưỡng cản phía dưới. Tương tự như vậy với mô hình 3 đỉnh nhé. Các bạn cũng có thể thực hiện những cái lệnh bán khi mà giá nó chạm vào cái ngưỡng phía trên. Thế còn với mô hình này thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh mua tại đây. Và khi thực hiện lệnh mua tại đây thì chúng ta sẽ có thể take profit khi mà giá nó đến cái đường neckline. Đặt stop loss cho cái lệnh mua này thì chúng ta sẽ đặt phía dưới ba cái đáy này một chút. Chúng ta sẽ tìm cái đáy thấp nhất để chúng ta đặt stop loss dưới đó. Ngược lại với mô hình 3 đỉnh thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh bán khi mà giá nó chạm vào cái phần phía trên. Và đặt stop loss thì chúng ta sẽ đặt ở phía trên ba cái đỉnh. Với cái mô hình 3 đỉnh, 3 đáy thì thông thường nó sẽ có cái độ uy tín cao hơn so với mô hình 2 đỉnh, 2 đáy. Lý do là bởi vì với những cái mô hình 2 đỉnh, 2 đáy thì cái việc mà tạo thành 2 đỉnh hoặc là 2 đáy nó có thể là một cái yếu tố ngẫu nhiên. Quan sát trên biểu đồ các cái sản phẩm ấy thì các bạn sẽ thấy nó sẽ tạo rất là nhiều những cái đoạn giống như là mô hình 2 đỉnh, 2 đáy như vậy. Tuy nhiên với mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy ấy, thì ba cái lần test lại một cái ngưỡng cản như thế này nó cho chúng ta thấy cái sự thất bại của thị trường nhiều hơn. Và cũng sẽ thể hiện được cái sự cạn kiệt sức lực của một cái phe. Ví dụ trong trường hợp này nó là phe mua. Và khi phe mua đã thất thế, phe bán đẩy được giá đi xuống và nó chiếm ưu thế. Lúc này sẽ có được cái độ tin cậy cao hơn khi mà chúng ta thực hiện các cái lệnh bán tại những cái vị trí như thế này. Động lượng của cái mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy này nó sẽ mạnh hơn so với mô hình 2 đỉnh, 2 đáy. Để giúp cho các bạn trong quá trình giao dịch có được một kết quả giao dịch tốt hơn với mô hình 3 đỉnh, 3 đáy này thì ở đây tôi nêu ra một số những cái lỗi phổ biến mà các trader hay gặp phải để các bạn có thể tránh. Lỗi thứ nhất đó là các bạn vẽ cái mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy khi chưa có xu hướng trước đó rõ ràng. Giai đoạn trước đó đây này thì nó có thể là một cái giai đoạn thị trường nó biến động không mạnh, gần như là sideways hoặc là một cái xu hướng nó đi khá là thoải. Thế thì với những cái trường hợp giá nó đi khá là thoải như thế mà chúng ta xác định ở đây mô hình 3 đỉnh, 3 đáy thì cái xác suất đúng nó không cao.
Đấy, các bạn tránh những cái trường hợp như vậy nhé. Cái lỗi phổ biến thứ hai ấy, đó là chúng ta vẽ cái mô hình nó lệch quá xa nhau. Đấy, ví dụ vị trí của cái đỉnh 2 này nó thấp hơn khá là nhiều so với đỉnh 1 và đỉnh 3. Đấy, trong trường hợp này thì nó cũng không phải là mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy đâu ạ. Lỗi thứ ba đó là chúng ta vào lệnh trước khi giá nó phá cái đường neckline. Rất là lưu ý nhé. Cái sai lầm này thì nó khác so với cái cách vào lệnh thứ ba ở cái phần trước tôi đã giới thiệu đến các bạn. Cái cách vào lệnh thứ ba ấy, đó là chúng ta vào ở cái vị trí đỉnh hoặc là đáy thứ ba. Nhưng mà lưu ý nhé, lúc này ấy, là chúng ta đang quan niệm nó giống như là một cái mô hình hình chữ nhật. Khi mà chúng ta giao dịch tại những cái vị trí như thế này ấy, thì trong trường hợp này chẳng hạn, nếu như giá nó có giảm tiếp thì cái phần thua lỗ của chúng ta nó cũng sẽ không nhiều. Đấy, cái đoạn mà chúng ta thua lỗ thì nó chỉ là một cái đoạn rất là ngắn thôi, từ đây đến đây. Và khi này chúng ta đã kịp thời cắt lỗ để có thể chuyển sang một cái trạng thái giao dịch khác. Thế còn nếu như ở trường hợp này giá nó tiếp tục nó đi lên thì rõ ràng là cái lệnh của chúng ta nó có lợi thế hơn rất là nhiều. Và chẳng hạn đến cái vị trí này các bạn cố để các bạn không take profit, các bạn giữ lệnh để hy vọng rằng giá nó đi lên nữa, thì chẳng may mà giá nó có quay lại một chút nó mới đi lên thì cái tâm lý của chúng ta nó cũng sẽ không ảnh hưởng nhiều, đúng không ạ? Lệnh của chúng ta nó cũng đã có một cái phần lợi nhuận rồi. Ít nhất là một cái đoạn từ vị trí chúng ta thực hiện lệnh mua đến cái vị trí này. Đấy, giá nó chỉ quay trở lại một chút thôi, sau đó nó đã đi lên. Nó khác so với việc các bạn thực hiện một cái lệnh mua hoặc là cái lệnh bán khi mà giá chưa phá cái đường neckline. Ví dụ khi mà giá nó chưa phá cái đường neckline như thế này, các bạn thực hiện một cái lệnh mua nhé. Sau đó giá nó có một cái nhịp hồi lại này. Và khi nó hồi lại như thế thì các bạn sẽ bị tâm lý rất là nhiều. Tâm lý là bởi vì sao ạ? Bởi vì trong trường hợp này nó cũng hoàn toàn có thể chuyển từ cái mô hình 3 đỉnh hoặc là 3 đáy thành cái mô hình hình chữ nhật. Và khi nó chuyển thành mô hình hình chữ nhật như thế thì ở đây nó không chỉ giảm một đoạn thôi, nó hoàn toàn có thể giảm xuống sâu nữa. Và lúc này thì cái lệnh của chúng ta nó cũng sẽ bị thua lỗ nhiều hơn. Đấy, cho nên là các bạn rất là lưu ý nhé. Trong trường hợp mà chúng ta muốn giao dịch với cái mô hình này thì chúng ta hãy chờ đợi nó phá cái đường neckline. Thế còn nếu như không thì các bạn tìm kiếm đến cái cách giao dịch thứ ba. Các bạn giao dịch tại vị trí này thì chúng ta cũng sẽ chấp nhận thua lỗ nếu như mà giá nó vượt quá cái đỉnh hoặc là đáy của cái mô hình như thế này, một cái đoạn nhỏ. Thế còn nếu như giá nó đi lên thì đương nhiên chúng ta sẽ có lợi thế nhiều hơn rất là nhiều so với việc chúng ta thực hiện một cái lệnh giao dịch tại vị trí này. Lỗi phổ biến thứ 4 đó là không đặt stop loss khi giao dịch. Thì với bất kỳ một cái cách thức giao dịch nào cũng thế thôi. Khi mà chúng ta không đặt stop loss có nghĩa là chúng ta đã chuẩn bị cho việc là cháy tài khoản rồi. Cho nên là chúng ta hãy rất là cẩn thận nhé. Bất kỳ một cái lệnh giao dịch nào hay là bất kỳ một cái chiến lược nào chúng ta vào lệnh chúng ta đều phải có kế hoạch. Kế hoạch ở đây là gì ạ? Chúng ta sẽ stop loss khi nào, chúng ta sẽ take profit khi nào. Nó phải có một cái ý tưởng ngay từ đầu. Sai lầm phổ biến thứ 5 đó là bỏ qua yếu tố volume. Yếu tố volume ở đây mà chúng ta cần phải quan tâm đó là gì? Cái thứ nhất đó là thường ấy thì cái quá trình hình thành đỉnh thứ 2, đỉnh thứ 3 hoặc là đáy thứ 2, đáy thứ 3 trong mô hình 3 đáy nó sẽ có cái volume nhỏ hơn so với cái quá trình hình thành cái đỉnh đầu tiên hoặc là đáy đầu tiên. Cái thứ nữa đó là đối với những cái cây nến mà phá vỡ khỏi mô hình như thế này thì thông thường là khối lượng của cái cây nến này nó cũng sẽ tăng lên. Đấy, ví dụ như thế này. Cái vị trí này ấy, thì khối lượng của cái cây nến này nó tăng lên khá là nhiều so với cái giai đoạn trước đó này. Và ở đây bạn hãy nhớ mô hình nó chỉ có giá trị khi mà cấu trúc hoàn chỉnh. Câu hỏi đặt ra đó là khi nào thì mô hình có xác suất thắng là cao nhất? Mô hình 3 đỉnh 3 đáy này sẽ đáng tin nhất khi mà nó có xu hướng trước đó kéo dài và bạn tìm kiếm thấy nó ở những cái khung thời gian lớn như là khung H4, H1 trở lên. Càng những cái khung thời gian nhỏ thì cái việc chúng ta giao dịch theo các mô hình giá hoặc là mô hình nến thì nó sẽ có cái độ tin cậy thấp đi. Yếu tố tạo cho mô hình đáng tin tiếp theo đó là nó có volume xác nhận rõ ràng và breakout đi kèm nến lớn. Đấy, cái vị trí breakout này nó càng có những cái cây nến phá mạnh thì cái độ tin cậy nó cũng sẽ càng cao hơn và xác suất thắng nó cũng sẽ cao hơn. Có thể nói mô hình 3 đỉnh 3 đáy nó không phải là một cái mô hình phức tạp, nhưng nó phản ánh được một cái điều rất là quan trọng, đó là sự kiệt sức của xu hướng. 3 lần thất bại không chỉ là mô hình giá mà là dấu hiệu tâm lý đám đông đang thay đổi. Nếu biết tận dụng các cái mô hình này thì bạn sẽ có được những cái cơ hội rất là tốt trong quá trình giao dịch của mình. Và đây cũng là toàn bộ những cái thông tin về mô hình mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn trong video này. Quá trình tìm hiểu và giao dịch với mô hình, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.